Xin chào, chào mừng quay trở lại với Nagayuna. Và chúng ta đã đến lớp thứ 6. Tôi muốn cho các bạn xem một bức ảnh tóm tắt những gì chúng ta đã nói đến ở lần trước. Và ở đây các bạn có thể nhìn thấy một người phụ nữ đang lau sàn. Và điều này đến từ một sự kiện có thật ở nhà tôi, nơi mà tôi đã đi vào bếp vào buổi tối để lấy một ly nước hoặc thứ gì đó. Và tôi dẫm vào một vũng nước. Vậy nên tôi bật đèn, lấy một cái khăn, dọn sạch vũng nước, lấy cốc nước của tôi, rồi trở lại giường. Và điều này đã diễn ra hết đêm này qua đêm khác. Và mỗi đêm tôi đều kiên nhẫn quỳ xuống và dọn sạch vũng nước. Và rồi cuối cùng sau khoảng 3 tuần, tôi kiểu như là này, có lẽ nó đang đến từ một nơi nào đó. Tôi đã giống như đương nhiên rồi. Và tôi nhìn xuống dưới bồn rửa. Tôi đoán một cách vô thức. Tôi thực sự không muốn nhìn xuống dưới bồn rửa bởi vì nó rất đáng sợ ở dưới đó. Có rất nhiều thứ kỳ lạ ở dưới đó mà tôi đã ném xuống đó. Và tôi đã không muốn xem qua bồn rửa và phát hiện ra mọi thứ đã bị ướt sũng. Nhưng tôi đã làm và nó đã là vậy. Ý tưởng của đạo Phật, nó thì rất hay. Các bạn đừng bắt tay vào kết quả. Các bạn hãy bắt tay vào nguyên nhân. Vì vậy, các bạn đừng sửa chữa mọi thứ bằng cách sửa chữa kết quả. Các bạn hãy sửa mọi thứ bằng cách sửa chữa nguyên nhân. Sửa chữa kết quả sẽ là một thứ gì đó giống như làm sạch vũng nước mỗi đêm. Nhưng các bạn đã không sửa chữa được nguồn gốc. Các bạn đã không sửa chữa được nguyên nhân của nó. Và sau đó nó sẽ quay trở lại một lần nữa. Vì vậy, ý tưởng là hãy bắt tay vào nguyên nhân. Hãy tìm nguồn gốc và bắt tay vào điều đó. Chúng ta vừa nói về các bước đã dẫn đến những vấn đề trong cuộc sống của chúng ta. Bắt đầu với một khuynh hướng mà chúng ta đã đưa vào cuộc sống này cùng với chúng ta, cùng với tâm trí của mình, để thấy mọi thứ như là đang đến từ chính chúng. Và rồi điều đó sẽ kích hoạt thói quen. Nghĩ rằng tôi và của tôi đến từ chính chúng. Và sau đó điều đó sẽ kích hoạt thói quen thích những thứ có vẻ tốt, không thích những thứ có vẻ xấu, và sau đó phản ứng lại chúng và đáp trả lại chúng. Chiến đấu để lấy được nhiều hơn những thứ tôi thích, chiến đấu chống lại những người tôi không thích, và sau đó tạo thêm nhiều nghiệp để gieo thêm những hạt giống trong tâm thức của tôi, để tiếp tục vào kiếp sau của tôi, cho vòng luân hồi tiếp tục một lần nữa. Vì vậy, chúng ta không vật lộn với, chẳng hạn như tiền. Chúng ta không vật lộn với tiền. Chúng ta không vật lộn với tiền ở hiện tại. Chúng ta đầu tư cho tiền trong tương lai. Và đó là tất cả những gì chúng ta làm. Chúng ta không chiến đấu. Chúng ta không cạnh tranh vì số tiền đang hiện có ở hiện tại. Chúng ta không làm điều đó trong hệ thống này. Chúng ta gieo trồng những hạt giống mà sẽ tăng trưởng số tiền sau đó vài tuần hoặc vài tháng. Vì vậy, chúng ta giải quyết vấn đề ở nguồn gốc và chúng ta không giải quyết vấn đề ở kết quả. Và đó là ý tưởng. Vậy nên đừng quên cái bồn rửa. Chỉ nhắc lại cho các bạn, trong chương này cho đến nay, chúng ta đã được cho là đang bao hàm 5 phần. Đầu tiên là làm thế nào để các bạn đi vào việc hiểu được tính không? Và chúng ta đã hoàn thành phần đó. Có 5 phần. Phần thứ 3, tôi sẽ bỏ qua phần thứ 2, là làm thế nào để các bạn dạy một ai đó về tính không? Phần thứ 4 là bản chất của tính không là gì? Phần thứ 5 là làm thế nào để các bạn đưa điều đó vào thực hành. Nhưng phần thứ 2, đó là những gì chúng ta sẽ bao hàm ngày hôm nay, được gọi là Lungdangelpong. Lungdangelpong có nghĩa là này, ngài Nagayuna, tôi thích các ý tưởng của ngài. Chúng có vẻ khá thú vị, chúng khá có sức thuyết phục. Nhưng ngài không mâu thuẫn với những gì Đức Phật đã nói chứ. Bởi vì Đức Phật đã nói rằng mọi thứ có một bản chất của riêng chúng. Ngài đã nói rằng chúng thực sự có một bản chất của riêng chúng. Và Ngài đã nói vậy. Vậy thì Ngài Nagayuna bị mắc kẹt ở quan điểm này. Mà Ngài đã khó bị mắc kẹt trong quyển sách nào? 60 khổ thơ mà Niklasa đang dịch. Giống như các bạn phải nói về những thời kỳ đầu trong sự nghiệp của Đức Phật. Khi Ngài đã nói, đúng vậy, mọi thứ đều có một bản chất của riêng chúng. Và bây giờ chúng ta đã phải nói về điều đó. Vì vậy đây là phản hồi của Ngài Nagayuna.
Ngài nói khi các bạn nghĩ về nó, có 3 sự lựa chọn ở đây. 3 sự lựa chọn đó là gì? Dakose Kentak. Vâng, Đức Phật đã nói, có một tự tính đối với mọi thứ. Về phương diện lịch sử, Ngài đã nói, mọi thứ đều có một tự tính. Ngài đã nói điều đó. Nhưng động từ ở đây không phải là nói. Động từ ở đây là thought, mà có nghĩa là ảo tưởng. Vì vậy, Đức Phật đã phần nào ảo tưởng về một tự tính. Đã có một giai đoạn trong cuộc đời của Ngài khi Đức Phật đã đang ảo tưởng về một tự tính. Chúng ta sẽ xem điều này có nghĩa gì sau. Nhưng sau đó đã có một phần khác trong cuộc đời của Ngài khi Dagme Cheken Tembager. Nhưng đã có một phần khác trong cuộc đời của Ngài khi Ngài nói, các bạn biết đấy, mọi thứ cũng không có một tự tính. Nên Ngài đã dè dặt, mọi thứ cũng không có một tự tính. Đến cuối cùng, Ngài đã nói. Sau đó, Ngài đã nói, nó thì không đúng rằng mọi thứ có một tự tính, và nó thì không đúng rằng chúng không có một tự tính. Vì thế, chúng ta đã có 3 sự lựa chọn ở đây. Trong phần đầu tiên của sự nghiệp giảng dạy của Ngài, Đức Phật đã nói, Đức Phật đã ảo tưởng về một tự tính đã có ở đó. Sau đó Ngài đã nói, các bạn có thể có sự lựa chọn của mình, chấp nhận nó hoặc từ bỏ nó, có tự tính hoặc không có tự tính. Ngài đã giảng dạy 2 sự lựa chọn. Sau đó, trong lựa chọn thứ 3, xin lỗi, Ngài cũng đã dạy, tôi xin lỗi, lựa chọn thứ 3 là nó thì không đúng rằng có một bản ngã, và nó thì không đúng rằng không có bản ngã. Để tôi nói lại một lần nữa. Đầu tiên, Ngài đã nói có một bản ngã. Và Ngài đã đi như thế này. Có một bản ngã. Sau đó Ngài đã nói, các bạn biết có một cách các bạn có thể suy nghĩ nếu có một bản ngã hoặc có vô ngã. Và rồi sau đó Ngài đã nói không, có vô ngã và không có vô ngã. Vì vậy, Ngài Nagarjuna này, Ngài thật dễ thương, Ngài thật sự thích trở nên dễ thương. Vậy tôi đã nghĩ nó đáng để nghiên cứu cẩn thận những ý tưởng này một cách riêng biệt, điều mà sẽ làm chúng ta chậm lại theo một cách nhất định. Nhưng tôi không thật sự hào hứng. Đây là lời luận giải. Đã có một thời gian trong sự nghiệp của Đức Phật, khi Ngài đã nói, đúng vậy, thực sự có tồn tại một tự tính đối với mọi thứ. Ngài đã nói như vậy. Sự lựa chọn đầu tiên, sự lựa chọn thứ hai. Sau đó Ngài đã nói, Kenton. Ngài đã nói, trên cả việc có một tự tính, trong một vài trường hợp cũng thiếu một tự tính. Ngài đã đưa ra một sự lựa chọn. Thiếu một tự tính mà Ngài đã nói đến là gì? Vào thời đó, đó là tính không thấp hơn của các trường phái thấp hơn, mà có nghĩa là một tự tính thì độc lập, mà không phụ thuộc vào những thứ khác. Vì thế hình thức thấp hơn của tính không thì phần nào giống như có một người lái xe. Các bạn nhớ điều đó chứ? Ai đó đang kiểm soát, ai đó có thể đang kiểm soát hiện thời. Các bạn có thể kiếm tiền nhiều hơn bằng cách làm những việc này ngay lập tức và không phải bằng cách hào phóng. Vì vậy, Ngài đã nói không có thứ gì như là loại tiền đó. Và cuối cùng, không có một tự tính, cũng không có không tự tính, nơi mà cả hai điều đó đến từ phía của chính chúng. Vô ngã và không thiếu một tự tính. Nhưng tôi chỉ đang nói về những thứ mà đến từ phía của chính chúng. Vì thế, đó là điều thứ 3. Mục tiêu của đoạn này là gì? Chúng tôi đang cố gắng giải thích tại sao Đức Phật dường như đã nói đã có một tự tính đối với mọi thứ, và chúng tôi cuối cùng nói Ngài chỉ đang nói những điều khác nhau với những người khác nhau. Ngài đã nói những điều đó với ai? Trước tiên, Ngài đã nói đã có một tự tính đối với những người trí tuệ tâm linh thấp nhất, bởi vì Ngài đã muốn chắc chắn rằng họ không xem nhẹ nghiệp và những kết quả của nó. Vì thế, Ngài đã muốn nói, các bạn thực sự có một tự tính và mọi thứ sẽ quay trở lại với các bạn nếu các bạn làm những điều xấu. Vì vậy, Ngài đã e rằng nếu Ngài nói có vô ngã, mọi người sẽ cứ làm và hư hỏng.
Vì vậy Ngài đã nói, không, bản ngã đó tồn tại. Người mà nhận lại tất cả những rắc rối anh ấy đã gây ra cho những người khác, người đó tồn tại bởi vì Ngài đã muốn họ trở thành người tốt. Thứ hai, Zita Herbert. Ngài đã nói với những người khác, được rồi, các bạn biết đấy, theo một vài cách thì có một bản ngã, và theo những cách khác thì có vô ngã. Và điều đó giúp mọi người vượt qua thái độ về chai nước bị nhầm lẫn, rằng tôi và của tôi đến từ bên ngoài. Sau đó, Ngài đã trao lời giải thích cuối cùng đến ai? Không có bản ngã, cũng không có vô ngã, đến từ chính chúng. Ngài đã trao điều đó cho ai? Ngài đã dành cho các đệ tử, những người đã cực kỳ nhạy cảm và đã có thể hiểu được sự thật sâu sắc hơn. Vậy, Ngài đã thay đổi thông điệp của Ngài về bản ngã ư? Đúng vậy, có phải chính bản thân Ngài đã mâu thuẫn về bản ngã không? Không, bởi vì điều đó đã rất có chủ đích. Ngài đã tiết lộ nhiều lớp khác nhau của sự vô ngã dựa vào khả năng của các đệ tử. Điều đó bao gồm phần đó. 3 dạng của tôi, bạn đã có nó ở đây chưa? Tôi không biết, đó là gì nhỉ? Chúng ta không cần phải có bức ảnh đó. Và tôi xin lỗi vì đi vào tất cả những chi tiết này. Nhưng nó thật hay đối với tôi. Ngài nói rằng cũng có một cách trong đó các bạn có thể giải thích 2 điều này một cách khác nhau. Một số người giải thích 3 điều này một cách khác nhau. Ngài nói cái gì? Ngài đã đang cố gắng hòa hợp với Sankhya. Ngài đã đang cố gắng hòa hợp với những môn đồ của tôn giáo nơi mà Ngài đã được sinh ra. Và Ngài đã nói rằng dĩ nhiên có một tự tính. Nó vốn có trong tất cả mọi thứ. Có một bản ngã to lớn tạo ra tất cả mọi thứ. Ngài đang cố gắng không làm hoang mang. Giống như Chúa Giêsu giữa những người Do Thái hay gì đó. Ngài đã đang cố gắng hợp tác với người mà Ngài đã cùng lớn lên. Đó là một cách giải thích khi nói Ngài đã thực sự tuyên bố có một bản ngã. Thứ hai, và sau đó đã có một trường phái được gọi là Chavakat đã nói rằng đã không có ai tiếp tục đi vào một kiếp sống tương lai. Và Ngài đã nói rằng không, cái bản ngã đó có. Các bạn sẽ có một tương lai, có một ai đó có một kiếp sống tương lai. Hãy tin tôi đi. Nhưng Ngài chỉ đang nói chuyện trong bối cảnh đó. Và cuối cùng sau đó, trong buổi thuyết pháp cuối cùng của Ngài đã nói rằng đúng, có cái tôi đó, đúng, có cái của tôi đó, nhưng chúng không đến từ phía của chính chúng. Đó là tất cả. Phần kế tiếp. Tôi thích phần này. Nó khá nổi tiếng. Trong thành tựu Pháp Vajrayogini, Kim Cương Du Già Thánh Nữ. Vượt trên cả ngôn từ, không thể tả được. Thực tại của thế giới thì vượt trên tất cả ngôn từ. Và bây giờ chủ đề đó sẽ đến. Tại sao tính không thì được nói rằng không thể mô tả được? Nếu nó không mô tả được, tại sao chúng ta phải nghiên cứu cuốn sách dài mô tả nó? Nếu như tính không thật sự không thể mô tả, tại sao chúng ta phải làm tất cả những công việc khó khăn này để mô tả nó? Vì vậy, Ngài Nagarjuna, thật may mắn, tôi nghĩ Ngài đồng cảm với chúng ta. Ngài sẽ nói rằng, đúng, chúng tôi thật sự nói rằng tính không thì không thể mô tả được. Đúng, chúng tôi thật sự nói rằng các bạn không thể mô tả nó bằng ngôn từ, nhưng điều đó có một ý nghĩa đặc biệt, và đây là khẩu thơ tiếp theo. Sau đó Ngài nói ở đây, vâng, nó không thể diễn đạt bằng ngôn từ ngay lập tức. Và thông thường, cái mà chúng ta sẽ nhìn thấy sau đó, mà có nghĩa là các bạn không thể ngồi xuống nếu như các bạn đã từng nhìn thấy tính không trực tiếp. Và nếu một người nói rằng, nhìn này, chỉ ngồi xuống với tôi trong 5 phút và nói cho tôi nó là gì và tôi sẽ nhìn thấy nó. Và điều đó là không thể. Vì vậy, nó không thể diễn đạt thành lời theo nghĩa đó. Các bạn không thể truyền cảm hứng một sự nhận thức trực tiếp về tính không, ngay lập tức, ở một người khác chỉ bằng cách nói về nó. Vậy,
Có nghĩa là nó không là một thứ gì đó mà có thể xảy ra chỉ bằng cách nói về nó. Và đó là bởi vì hầu hết tâm trí của mọi người không thể khái niệm hóa những gì các bạn đang nói về. Các bạn có thể ngồi xuống và mô tả về tính không trong hàng giờ cho họ, nhưng họ sẽ không có khả năng hiểu tất cả mọi thứ theo một cái cách như vậy, mà họ sẽ nhìn thấy tính không trực tiếp trong một vài giờ tiếp theo. Điều đó thường không thể. Nó đã xảy ra vào trong lần chuyển pháp luân thứ nhất, nhưng những người đó đã sẵn sàng. Tại sao? Họ đã thâm nhập vào người thầy của mình. Nhưng chúng ta đang không tham gia vào điều đó, và đó không phải là một sự thực hành của đạo Phật. Trong một số khía cạnh, tính không thì tương tự với Niết Bàn. Và đây là sự thể hiện cao nhất của Niết Bàn. Chúng ta nói về nó khi chúng ta nói về hai loại Niết Bàn. Một loại được gọi là Niết Bàn với một thứ gì đó còn sót lại, hữu dư y Niết Bàn. Và một loại được gọi là Niết Bàn với không còn thứ gì sót lại, vô dư y Niết Bàn. Và những trường phái thấp hơn nghĩ rằng đầu tiên các bạn đạt được Niết Bàn với một thứ gì đó còn sót lại, có nghĩa là cơ thể vật lý của các bạn chấm dứt những cảm xúc tiêu cực của mình mãi mãi, và sau đó các bạn chết đi. Và các bạn chết đi với trạng thái tâm thức thuần khiết đó. Nhưng nó không giống như cơ thể của các bạn, nó nhấp nháy, hoặc tôi đoán nó là vậy, nhưng cũng đại khái vậy. Đầu tiên các bạn làm sạch tâm thức của mình, và sau đó các bạn làm sạch cơ thể của mình. Vì vậy có một giai đoạn trong cuộc đời của các bạn mà các bạn chưa chết, nhưng các bạn vẫn có một cơ thể mà đã được tạo ra bởi nghiệp và những phiền não tinh thần. Và rồi trường phái cao hơn nói, không, đó không phải là ý nghĩa của Niết Bàn với phần còn lại. Niết Bàn không có phần còn lại xảy ra trước, và đó là lần thứ nhất. Những điều đó là sự nhận thức trực tiếp về tính không, nơi mà các bạn không còn ngập tràn với ý tưởng rằng mọi thứ đến từ phía của chính chúng. Trong khi các bạn đang nhìn thấy tính không một cách trực tiếp, các bạn loại bỏ những ý tưởng rằng mọi thứ có thể đến từ phía của chính chúng. Trong suốt gần 20 phút đó, các bạn không thể có một suy nghĩ rằng mọi thứ đang đến từ phía của chính chúng. Rồi sau đó, khi các bạn thoát ra khỏi sự nhận thức trực tiếp về tính không, và trong 7 kiếp sống tiếp theo, ở một cấp độ nào đó, các bạn vẫn cảm thấy như thể mọi thứ đến từ phía của chính chúng, nhưng các bạn không tin vào điều đó. Vì vậy, điều mà Ngài đang đề cập đến ở đây là loại Niết Bàn mà trong vòng 20 phút của sự nhận thức trực tiếp về tính không, các bạn không còn có sự bắt đầu và sự dừng lại nữa. Theo nghĩa đó, các bạn thoát khỏi sự phát khởi bình thường rằng việc đến từ phía của chính nó, rằng việc dừng lại từ phía của chính nó, theo nghĩa đó. Nhân tiện, tôi không thể tránh việc dạy đoạn văn bản này bởi vì Ngài Johnny Lama đề cập đến Kinh Năng Đoạn Kim Cương. Và Ngài nói nhân tiện, và nó bắt đầu với Doche. Đoạn văn bản bắt đầu với Doche. Có thể Tim sẽ chiếu cho các bạn. Nhân tiện, anh ấy đang đảm nhiệm một công việc tuyệt vời. Chỉ việc tìm ra những phần văn bản và chiếu chúng cho chúng ta. Chúng ta hãy cùng đọc điều này. Nhìn này, tôi đồng ý. Cái gì? Tôi đồng ý đó là những gì mà Kinh Năng Đoạn Kim Cương nói. Kinh Năng Đoạn Kim Cương nói gì? Kinh Năng Đoạn Kim Cương nói chư Phật không bao giờ dạy Pháp. Kayang Tenpame có nghĩa là chư Phật không bao giờ dạy bất kỳ Pháp nào. Và Ngài nói, được rồi nhìn này, tôi biết đó là những gì mà Kinh Năng Đoạn Kim Cương nói. Nhưng những gì mà Kinh đang nói là Ngài không bao giờ dạy một Pháp nào mà đang đến từ phía của chính nó. Điều đó có nghĩa là khi Đức Phật đã an tọa tại khu vườn Jetavan kỳ thọ cấp cô độc ở Vaisali hả? Không. Savasi, xá vệ. Khi Đức Phật đã an tọa tại khu vườn Jetavan kỳ thọ cấp cô độc ở Savasi, xá vệ, và đã dạy Pháp, không có Pháp nào đã đang đến từ Ngài. Các bậc thanh văn mà đã ở đó thì đã có những hạt giống trong tâm thức của các vị ấy, đã tạo ra một đấng mà đang dạy cho họ con đường dẫn tới sự tự do. Và các thế hệ của con người, 25, xin lỗi, hàng trăm thế hệ của con người sau đó, những người mà đã đọc Kinh Năng Đoạn Kim Cương, đã đang viết bản kinh trên những trang giấy khi họ đọc. Điều đó đang đến từ các bạn. Bản kinh đã đến từ các bạn. Ngài nói, nhìn này, ở một mức độ thông thường,
Chúng tôi phải nói tha nhê đủ có nghĩa là ở một mức độ thông thường. Chúng tôi phải nói Đức Phật đã dạy Pháp. Đó không phải điều mà ý khổ thơ này đề cập. Chúng tôi không đang phủ nhận rằng Đức Phật đã an tọa trong khu vườn Jetavan và giảng kinh năng đoạn kim cương. Chúng tôi đang không nói điều đó. Chúng tôi đang không nói Ngài không bao giờ giảng kinh ấy. Chúng tôi chỉ đang nói rằng trên danh nghĩa, theo một cách nói thông thường, Ngài đã giảng dạy nó. Nhưng nếu các bạn chỉ nhìn vào nó từ một quan điểm về nghiệp, các bạn đã dạy kinh năng đoạn kim cương. Bất cứ ai mà đã từng nghe nó thì là đang dạy kinh năng đoạn kim cương. Đó là sự bắt đầu. Một cuộc thảo luận về việc sử dụng những từ ngữ để giải thích một điều mà vượt trên cả ngôn từ. Trong số 5 chủ đề tuyệt vời hấp dẫn đó, đến nay chúng ta đã đến chủ đề thứ 3, đó là một cách thật là hữu ích để dạy. Chiwa có nghĩa là điều gì là một cách hữu ích để hướng dẫn mọi người thông qua các khái niệm về tính không? Chiwa có nghĩa là điều gì là một cách hữu ích để hướng dẫn mọi người thông qua những ý tưởng này. Và sau đó Ngài đã nói, và Ngài bắt đầu chơi chữ. Dân đọc, hãy nói dân đọc. Tiếng Sanskrit là gì? Tajam, tôi đoán thế. Tajam. Dân đọc có nghĩa là thuần khiết, nhưng tiếng Sanskrit có vẻ như Ngài đang sử dụng Tajam, có nghĩa là như nó vốn có. Tajam. Ví dụ như Như Lai. Dẫu sao thì ý tôi là nếu các bạn đọc dòng này, đây là cách nó được đọc. Mọi thứ mà thuần túy không là gì cả thì là thuần khiết. Sự thuần khiết thì không thuần khiết một cách hoàn hảo. Rằng cái nào mà không thuần khiết thì lại là cái thuần khiết của cái không thuần khiết. Đó là những gì Đức Phật đã dạy. Và câu hỏi là, tôi không biết liệu chúng ta có thể đi quá nhiều vào điều này không? Nó sẽ tốn nhiều thời gian. Chúng ta hãy làm điều đó. Đức Phật đã giảng dạy kinh năng đoạn kim cương theo nghĩa nào? Ban đầu, khi Đức Phật lần đầu tiên bắt đầu giảng dạy trên thế giới này, Ngài đã mô tả trong vi diệu Pháp thế giới trông như thế nào, thế giới đã ra đời như thế nào. Và theo nghĩa đó, Ngài đã cho biết thế giới là thuần khiết. Nhưng từ thuần khiết ở đây, trong khổ thơ này có nghĩa là thật. Vì vậy thuần khiết ở đây có nghĩa là thật. Vậy đã bao giờ Đức Phật nói thế giới là thật chưa? Rồi, khi nào? Giống như vi diệu Pháp ở chương thứ 3. Ngài mô tả về tất cả các lục địa, Ngài mô tả mặt trời và mặt trăng, Ngài mô tả thiên hà, Ngài mô tả về các hệ mặt trời khác nhau. Tất cả đều là thật, không nơi nào mà Ngài đã nói tất cả những hành tinh này là không thật. Trong lần giảng dạy đầu tiên của Ngài, sau đó, trong quá trình giảng dạy sau này của mình, Ngài đã nói, nhưng theo một cách nào đó, mọi thứ luôn thay đổi liên tục, mọi thứ không bao giờ kéo dài hơn 1/1000 giây. Và theo nghĩa đó, chúng thì không thuần khiết thật. Chúng không có sự thuần khiết của việc thực sự tồn tại trong hơn 1/1000 giây. Vì vậy, chúng ta hãy gọi chúng là không thật, theo nghĩa rằng chúng chỉ là phù du và chúng đang thay đổi từng khoảnh khắc sát na. Vậy Ngài đã bao giờ nói nó là thuần khiết thật chưa? Rồi. Đức Phật đã bao giờ nói nó không thuần khiết thật chưa? Rồi. Ngài đã bao giờ nói nó là thật chưa? Rồi. Sau tất cả, chỉ sau đó Ngài đã nói nó là không thật sao? Đúng vậy. Bây giờ nó vẫn chưa kết thúc. Sau đó Ngài đã thay đổi câu chuyện của mình và nói, đối với tất cả các bạn, thế giới là thật, nhưng đối với một Arya thì không. Đối với một người đặc biệt mà đã trải qua sự nhận thức trực tiếp về tính không, thế giới là không thật. Cho đến nay, Ngài đã nói thật. Sau đó Ngài đã nói không thật, bởi vì nó mang tính thời điểm, và sau đó Ngài đã nói thật và không thật. Phụ thuộc vào các bạn là ai, phụ thuộc vào người đang quan sát. Cho đến nay chúng ta đã có thật, không thật và không thật. Nó bắt đầu có ý nghĩa hơn một chút phải không?
Sau đó, những người mà đã thực sự quan tâm đến tính không, Ngài đã thay đổi câu chuyện của mình. Và Ngài đã nói, mọi thứ mà được tạo ra thì không thật. Tại sao? Bởi vì tại thời điểm chúng là thật, chúng thay đổi thành thứ gì đó khác. Mọi thứ mà được tạo ra thì không thật, bởi vì tại thời điểm chúng là thật, chúng không còn là thật nữa. Từ một quan điểm khác, chúng là thật. Trong khoảnh khắc mà chúng là chính chúng, thì chúng là thật. Nhưng khi được xem xét đến qua những khoảnh khắc chúng là không thật, trong một khoảnh khắc chúng là thật, được xem xét đến qua một chuỗi những khoảnh khắc chúng là không thật, đã thay đổi câu chuyện của Ngài. Sau đó, Ngài Johnny Lama đưa ra một bình luận nổi tiếng rằng những sự trình bày khác nhau về ý nghĩa của thực tại dành cho các cấp độ khác nhau của mọi người là rất nhiều, một truyền thống đạo Phật, bởi vì mọi người thì ở những cấp độ khác nhau. Nếu các bạn nhồi nhét một đệ tử mới với một bài giảng quá nặng về tính không, các bạn đã dạy sai họ, các bạn là một người thầy tệ, và Đức Phật thì không phải là một người thầy tệ. Vì vậy Đức Phật sẽ thay đổi bài giảng để phù hợp với đệ tử, thậm chí đến mức nói rằng mọi thứ thì không trống rỗng khi cần thiết, nếu điều đó giúp ích cho đệ tử. Được rồi. Làm thế nào chúng ta làm đúng giờ? Tôi sẽ tiếp tục thêm về những gì mà chúng ta đã nhắc đến trong lớp 4. Chúng ta sẽ bắt đầu nghiên cứu về. Tôi sẽ quay trở lại với tiếng Sanskrit và nói về một số từ hữu ích cho việc nghiên cứu phần kế tiếp. Và từ đầu tiên tôi muốn nói đến là Lakshana. Và tôi biết rằng Christina biết từ Lakshana. Lakshana nghĩa là nó là một từ khó. Và ở đây nó sẽ có nghĩa là đặc điểm đặc trưng. Theory, đặc điểm đặc trưng. Vì vậy, Lakshana có nghĩa là dấu hiệu. Nhưng trong logic nó có những cái tên hoàn toàn khác nhau. Nó có nghĩa kiểu như những thứ sáng, giống như các bạn đang bán cho ai đó một chiếc xe hơi mới. Năm Lakshana là gì? Nó đã có một động cơ 700 mã lực. Nó có 6 cái loa lớn. Chúng là Lakshana. Những đặc tính nổi bật của chiếc xe hơi mới. Các bạn gọi là gì? Điểm đặc trưng. Xin lỗi, những điểm đặc trưng nổi trội của chiếc xe hơi mới. Đó là bởi vì Lash có nghĩa là đánh dấu một thứ là đặc biệt. Đánh dấu một thứ là đặc biệt. Nó đến từ gốc Ấn Âu. Leuk có nghĩa là ánh sáng hay là độ sáng. Tôi đã gặp một người phục vụ bàn 2 ngày trước. Tôi đã hỏi bạn tên gì và anh ấy nói look. Tôi đã nói trời đất, tôi đã vừa học gốc động từ này, bạn có biết tên của bạn có ý nghĩa gì không? Và anh ấy trả lời tôi không biết nữa. Và tôi đã nói tôi nghĩ nó có nghĩa là người tỏa sáng, bạn là một người tỏa sáng. Anh ấy nói tôi sẽ nhận nó. Vậy Leuk là một gốc từ Ấn Âu. Light, ánh sáng đến từ đó. Đó là lý do tại sao có GH trong light, ánh sáng. Brightness, sự sáng ngời đến từ đó. Đó là lý do tại sao có GH. RS và LS có thể thay thế cho nhau. Được chứ? Tôi đã làm việc. Tôi xây dựng một văn phòng ở Bangkok. Chúng tôi đã có 3 nhà cung cấp đá quý. Đá quý thật, đá quý thật và đá quý hiếm. Đá quý thật, đá quý hiếm, đá quý thật. Nhưng khi tiếp tân gọi cho tôi, nói rằng người bán hàng đã ở đó. Cô ấy nói rằng đá quý real thật đang ở đây. Tôi đã hỏi đá quý real thật nào đang ở đây? Real thật phải không? Tôi đã nói real thật phải không? Vậy R và L về cơ bản là có thể thay thế cho nhau trong các ngôn ngữ châu Á và điều đó thì tốt. Vậy look là gốc từ và thực ra nó đến từ rouge, có nghĩa là tỏa sáng và rose đến từ đó. Vì vậy, dù sao đi nữa, từ light, ánh sáng, và luster, sự vẻ vang, và lucid, rõ ràng sáng suốt là những từ cùng gốc. Tôi đã chọn 2 dấu hiệu hoặc những điểm đặc trưng tỏa sáng, Lakshana, của Đức Phật mà tôi xem là quan trọng nhất trong 5 điều mà Ngài sẽ trình bày bây giờ. Và tôi sẽ đưa cho các bạn từ tiếng Sanskrit cho chúng.
Từ đầu tiên là Shanta, có nghĩa là hòa bình, và nó đến từ gốc từ Shan. Và các bạn biết từ Shanti, và các bạn biết từ Samatha. Samatha là Shine, có nghĩa là ở trong sự bình an. Có lẽ Sta, Samasta. Nếu các bạn có hứng thú, phần lớn các gốc từ Sa cổ đã từng là KSH. Phần lớn các gốc từ Sa cổ đã từng là KSH. Và những từ đó chuyển sang các ngôn ngữ phương Tây là QU. Vậy KSH thường là gốc từ thật khi nó bắt đầu với SH. Và thường thì KSH chuyển sang các ngôn ngữ phương Tây như là QU, nghĩa là yên tĩnh, hoặc cũng là bình tĩnh. Và Kshanti là kiên nhẫn. Vì vậy tôi muốn các bạn học Shanta. Tại sao? Bởi vì nó sẽ là một trong 5 Lakshana vĩ đại của tính không. Nó sẽ là một trong 5 điểm bán hàng tuyệt vời của tính không. Như bán một chiếc xe Tesla mới hoặc một cái gì đó. Và một điều nữa tôi đã muốn dạy các bạn. Thực sự là thiếu Papancha. Papancha. Tôi thích Pancha, nó có nghĩa là 5. Nó đã tạo thành từ finger, ngón tay. 5, 5. Nó đã tạo thành từ fünf trong tiếng Đức. Nó đến từ punch. Vì vậy, phân chuyển sang tiếng Anh là 5, 5. Vì vậy, nó có nghĩa là 5. Nhưng những gì nó có nghĩa là hãy nhìn vào bàn tay của tôi. Nó có nghĩa là chopa. Động từ có nghĩa là những tia sáng tản ra ngoài. Chúng ta liên tục thấy trong những quán tượng Tantric đó. Thế giới đang đi ra từ trái tim của Vajrayogini, kim cương du già thánh nữ, có chopa của ánh sáng này. Chopa có nghĩa là giống như các bạn lấy bàn tay của các bạn và các bạn làm như thế này. Và đó là pancha, và đó là papancha. Vì vậy, pra có nghĩa là phía trước, giống như mũi thuyền của một con thuyền hay niềm kiêu hãnh. Và prapancha có nghĩa là thế giới, là một ý tưởng đang đến từ các bạn. Đó là một ngón tay đang đến từ các bạn, nhưng là một ngón tay khác, 5 ngón tay. Dù sao tôi sẽ không nói về điều đó. Tôi có chút kiềm chế. Vì vậy, chúng ta sẽ đi qua 5. Đây là 5 điểm đặc trưng, sáng chói của tính không. Tôi nghĩ vậy là đủ cho lớp học này hôm nay. Chúng ta sẽ nghiên cứu cẩn thận 5 đặc trưng, chúng ở trong khổ thơ tiếp theo. Đây là 5, và tôi sẽ đọc cho các bạn nghe. Số 1. Và bạn có thể đưa khổ thơ đó lên Tim. Shenle Shemin. Shenle Shemin có nghĩa là tính không thì không phải là một thứ gì đó mà các bạn có thể nhìn thấy trực tiếp bằng cách nói chuyện trực tiếp với ai đó. Không ai có thể ngồi xuống và kích hoạt sự nhận thức trực tiếp về tính không trong tâm thức của các bạn chỉ bằng cách nói chuyện với các bạn về những gì họ đã thấy. Vì vậy Gisela, thầy đáng lẽ ra không bao giờ giảng dạy về tính không. Không, đó không phải là điểm cốt yếu. Điểm cốt yếu là không có cách nào cho một người đã nhìn thấy tính không, cho dù một cách vô vọng, họ có thể muốn giúp các bạn, họ cũng không thể ép các bạn nhìn thấy tính không một cách trực tiếp, chỉ bằng cách mô tả những gì họ đã nhìn thấy. Theo nghĩa đó, nó không thể được truyền đạt trực tiếp cho người khác. Đó là những gì chúng tôi muốn nói cái ý nghĩa về một cách trực tiếp. Theo nghĩa là nếu tôi giải thích điều đó cho các bạn trong 10 phút thì đột nhiên các bạn nhìn thấy nó, điều đó sẽ không xảy ra. Điều đó có nghĩa là chúng ta không nên nghiên cứu về tính không hả? Tất nhiên, không phải. Tất nhiên các bạn phải nghiên cứu. Vì vậy, đó là đặc tính đầu tiên của tính không. Shenle Shimin không phải điều gì đó các bạn có thể học một cách trực tiếp hoặc ngay lập tức từ người khác. Shiwa có nghĩa là nhưng nó là một loại bình an. Và không phải các bạn ngồi xuống và cảm thấy bình an. Đó không phải là ý nghĩa của nó. Bình an có nghĩa là có một lời nói đùa, ý tôi là từ gốc tiếng Sanskrit, Shanti, cũng đề cập đến quét sạch một thứ gì đó, như dừng nó lại hoàn toàn, dừng lại, yên nghỉ. Yên nghỉ nghĩa là chết, kết thúc.
Vì vậy, bất cứ khi nào các bạn nhìn thấy Shanti trong tiếng Sanskrit, chỉ cần biết nó cũng đề cập đến dập tắt lửa. Cùng một từ có nghĩa là dập tắt lửa. Vì vậy làm cho ngọn lửa rời bỏ sự tồn tại. Vậy nên đó là những gì nó có nghĩa là ở đây. Ngọn lửa nào mà tính không dập tắt? Sự nhận thức rằng cái chai đang đến từ chính nó. Một cái chai mà có thể đến từ chính nó bị tắt đi vĩnh viễn. Shanti, đó là bình an. Vì vậy nó không có nghĩa là bài hát của Ego cảm giác thật bình an. Nó hoàn toàn không phải vậy. Nó giống như dập lửa một chiếc xe hơi và cứu người ở trong xe. Thứ ba, không papancha. Không. Và ở đây các bạn phải gọi nó là những ý tưởng. Không có câu chuyện nào mà các bạn tạo ra trong đầu. Tính không không còn là những câu chuyện mà các bạn tạo ra trong đầu. Đây được gọi là những sự diễn giải tỉ mỉ. Một số dịch giả gọi nó là những sự diễn giải tỉ mỉ. Tôi thích gọi nó là những ý tưởng. Nó có nghĩa là những thứ đã dựng lên trong đầu các bạn. Tính không là sự tự do và Ngài diễn giải những chi tiết qua lời nói hoặc những ý tưởng qua lời nói một cách tỉ mỉ. Đó không phải là một thứ gì đó mà các bạn có thể diễn giải tỉ mỉ bằng ngôn từ và nhìn thấy nó một cách trực tiếp. Điều đó sẽ không xảy ra. Nó liên quan đến cái đầu tiên. Cái thứ tư là nam tộc nề, có nghĩa là không có suy nghĩ thông thường. Không thể suy nghĩ với suy nghĩ thông thường. Điều gì? Tính không. Tại sao? Khi tâm trí của các bạn đang nghĩ những suy nghĩ thông thường, các bạn không thể nhìn thấy tính không trực tiếp. Vậy nếu có một dòng suy nghĩ thông thường trong tâm thức của các bạn, nó sẽ ngăn chặn sự nhận thức về tính không. Và điều này đề cập đến một sự mâu thuẫn vốn có. Tôi đưa cho các bạn ngày qua ngày một sự mô tả về cách mà cái chai đang không đến từ phía của chính nó. Trong lúc tôi đang đưa cho các bạn mô tả đó, thì các bạn đang nắm giữ một cách tuyệt vọng cái ý tưởng rằng nó đang đến từ phía cái chai. Khi tôi cầm cái chai lên để nói cho các bạn tại sao nó đang không đến từ phía cái chai, các bạn đang nhìn nó như đang đến từ phía cái chai cho đến khi tôi đặt nó xuống. Và nó là một trong những sự mâu thuẫn lớn của việc giảng dạy về tính không. Ngay cả khi các bạn cầm cây bút lên và giải thích tại sao nó đang không đến từ phía của chính nó, không có ai trong số khán giả mà không cảm thấy rằng cây bút đang đến từ phía chính nó. Nó chỉ là cách mà nó là. Nếu các bạn kể cho anh ấy 10.000 lần, các bạn có thể có một chút hy vọng. Nhưng lần đầu trong 10.000 lần, khi họ nhìn thấy cây bút, họ tự động nghĩ nó đang đến từ phía chính nó. Ngay cả khi các bạn giải thích làm thế nào, nó đang không đến từ phía chính nó. Và đó là điều mà Ngài đang nói đến ở đây. Dòng suy nghĩ thông thường bị gián đoạn. Thứ năm, khi chúng tôi giải thích kim cương trong kinh năng đoạn kim cương, chúng tôi thường nói về đặc tính đặc biệt này của tính không. Đó là tất cả các đối tượng đều có tính không của riêng chúng. Tất cả các đối tượng đều trống rỗng về việc đang không đến từ các bạn. Tất cả các đối tượng trong vũ trụ đều trống rỗng về việc đang không đến từ các bạn. Tất cả những người chồng trong nhà bếp đều trống rỗng về việc đang không đến từ các bạn. Nói thế nghĩa là tất cả những người chồng trong nhà bếp đều đang đến từ các bạn. Đó là duyên khởi của họ. Nhưng để nói rõ nó theo cách của tính không, không có người chồng nào trong nhà bếp mà đang không đến từ các bạn. Theo nghĩa đó, tất cả các đối tượng trong vũ trụ này đều hoàn toàn bình đẳng. Vì thế, Đức Phật đang luôn nói rằng bình đẳng, nhưng có một cái cao hơn, đối xử với tất cả mọi người giống nhau. Nhìn thấy tất cả mọi người giống nhau nhưng có một hình thức bình đẳng cao hơn, cái mà chúng ta không thường hay nói. Đó là các bạn nên nhìn tất cả các đối tượng đều bình đẳng ở chỗ chúng đang đến một cách bình đẳng từ các bạn. Tất cả chúng đều chia sẻ một đặc tính nhất định, đó là chúng đều đang đến từ các bạn. Và có rất nhiều câu chuyện trong kinh điển về việc một người thầy đưa cho một đệ tử một miếng nhỏ phân chó, hoặc một miếng thịt, hoặc một ly rượu và nói rằng hãy uống đi hoặc nếm đi. Và người học trò sẽ nói không, nó là phân mà. Lạt Ma Pelma đã từng làm thế.
Người học trò đã nói, con hoàn toàn chìm trong tính không. Cô ấy nói, được rồi, vậy hãy ăn phân đi. Và một vài học trò can đảm đã thử. Nhân đây, tôi không khuyến khích việc đó. Tôi đang không dạy điều đó. Tôi đang không yêu cầu các bạn làm điều đó. Và thật đáng tiếc tôi phải lặp lại điều đó. Nhưng trọng điểm là phân chó cũng có tính không của riêng nó. Và từ trọng điểm đó, nó có thể đáng để thỉnh thoảng thử nếm phân chó. Chỉ như vậy các bạn có thể nói, món này có đặc tính tương tự như tính không? Hoặc điều này có cùng đặc tính như trí tuệ vĩ đại của ngài Nagarjuna. Tất cả chúng đều chia sẻ một đặc tính cao nhất định ở chỗ rằng chúng không đến từ chính chúng. Vì vậy, lý do vì sao những bậc yogi tantra này họ làm những điều kỳ lạ là để nhắc nhở chính họ, như trong việc nếm phân, điều mà tôi không khuyến khích và tôi đang không dạy điều đó. Cách duy nhất mà các bạn có thể làm thế là nếu các bạn đang suy ngẫm về cái gì đó sâu sắc hơn. Cả điều này thì cũng không phải không đang đến từ các bạn. Vậy đó là 5 đặc tính tuyệt vời. Đó là 5 Lakshana tuyệt vời của tính không. Và chúng rất tuyệt vời. Và những điều này được giảng dạy theo truyền thống bởi ngài Nagarjuna. Kế tiếp chúng ta sẽ đi vào cách mà thế giới có thể hiểu nhầm về tính không. Đó là chủ đề kế tiếp mà chúng ta sẽ bao hàm trong lớp học kế tiếp, từ chương thứ 18, khổ thơ thứ 10. Được rồi, hẹn gặp lại các bạn. Chúng ta đang đi chậm hơn tôi đã dự tính, nhưng chúng ta sẽ vẫn chỉ có hơn 10 lớp về Nagarjuna. Cảm ơn các bạn, cảm ơn team.